đàn khỉ đầu chó hoảng hốt la hét khi chứng kiến một con khỉ đầu chó khác đang cố gắng ngoi đầu lên khỏi mặt nước khác với cảnh bơi lội thường thấy con khỉ này đang tìm cách để thoát khỏi kìm kẹp của một con cá sấu hung hãn đang ẩn nấp dưới nước con khỉ đầu chó đang cố gắng ngoi đầu lên khỏi mặt nước là minh chứng cho sự kiên cường và nỗ lực sinh tồn mãnh liệt nó không hề đầu hàng trước kẻ săn mồi hung dữ mà dốc hết sức lực kéo cả cá sấu tới gần bờ để thoát khỏi hiểm nguy may mắn cho con khỉ là mực nước nông đã khiến con cá sấu không thể tận dụng hết sức mạnh nhờ vậy con khỉ đã có thể thoát chết trong gang tấc